Chào mừng các bạn đã quay trở lại với đất nước Thổ Nhĩ Kỳ xinh đẹp, một đất nước từng là khu trung tâm của người La Mã cổ đại. Thổ Nhĩ Kỳ là quốc gia duy nhất nằm giữa hai lục địa châu Á và châu Âu, và cũng là nơi trung tâm giao thương giữa hai lục địa. Thời La Mã cổ đại, nó là khu trung tâm kinh tế phồn thịnh bậc nhất thời bấy giờ, vì đó là nơi tập trung trao đổi hàng hóa từ Âu sang Á, và con đường tơ lụa nổi tiếng từ Trung Quốc cũng được kết nối tới vùng đất này để giao thương với các nước bên châu Âu đến tận châu Phi. Là một đất nước theo đạo Hồi nhưng lại có một nền văn hóa khá là cởi mở. Phụ nữ ở nước này có thể đi làm và đi học và tham gia hầu hết vào các hoạt động kinh tế xã hội, và cách ăn mặc của họ cũng rất là thoáng, không thua gì các phụ nữ phương Tây, và điều này khiến cho tôi có cái nhìn rất khác về thế giới Hồi giáo. Nào, bây giờ xin mời tất cả quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi đi khám phá những điểm đáng đi nhất khi bạn viếng thăm đất nước xinh đẹp này. Địa điểm đầu tiên mà chúng tôi ghé thăm đó là thành phố cổ Cappadocia. Là Cappadocia. Và thời gian bây giờ là 7 giờ 23 phút. Mà trời vẫn chưa chịu lắm. Không biết mọi người đợi ngắm hoàng hôn tới khi nào đây. Một thành phố nổi tiếng với những ngôi nhà đầy ấn tượng được khắc sâu vào trong đá. Do đặc điểm các dãy núi đá được hình thành từ những lớp đá trầm tích và đá núi lửa, cho nên chúng khá là mềm, nên những người cổ đại đã khoét sâu vào tạo thành những căn nhà khá là độc đáo. Chúng tôi đi bộ lên đồi Love Hill để có thể ngắm nhìn trung tâm thành phố Cappadocia từ trên cao, và đón hoàng hôn tại nơi đây cũng là một trải nghiệm rất là tuyệt vời. Tại đây bạn có thể chụp hình với những con lạc đà dễ thương, một đặc trưng của vùng Trung Đông. Và nắng chiều cũng đang buông xuống thung lũng Cappadocia. Đứng trên đỉnh đồi ngắm nhìn mặt trời tắt dần lấp ló sau những rặng núi, và thành phố thung lũng Cappadocia đã bắt đầu lên đèn. Những ánh đèn màu rực rỡ và lung linh khiến cho thung lũng Cappadocia thêm vẻ huyền bí. Việc đi dạo vào ban đêm ở thành phố thung lũng Cappadocia cũng là một điều thú vị. Bạn có thể thưởng thức món kem Thổ Nhĩ Kỳ truyền thống. Ngoài ra, nếu bạn muốn có một cảm giác mạnh ngắm Cappadocia từ trên cao, bạn có thể tham gia một tour bay khinh khí cầu. Có thể nói giá bay ở Cappadocia thuộc dạng rẻ nhất so với các nước phát triển ở châu Âu. Hôm nay nhóm mình sẽ được bay khinh khí cầu để ngắm hoàng hôn. Ê, ngắm bình minh, rất là không. Sorry, ngắm bình minh. Ngồi trên khinh khí cầu là một cảm giác tuyệt vời. Nó không hề gây ra sự sợ hãi như tưởng tượng của tôi. Nó thích hợp cho cả những người lớn và những người có bệnh sợ độ cao. Đón bình minh trên bầu trời là một cảm giác rất tuyệt vời và thú vị, và đồng hành cùng với chúng ta là cùng hàng trăm khinh khí cầu lơ lửng xa xa. Ngoài ra, bạn sẽ có những tấm hình độc đáo và rất ấn tượng để có thể khoe trên Facebook. Ngoài ra, bạn sẽ được thưởng thức món sâm banh sau khi bay, và bạn có rất nhiều cơ hội để làm quen những người bạn mới, gặp gỡ và giao lưu, hiểu thêm nhiều văn hóa các nước. Ngoài ra, bạn cũng nên tham gia một chuyến tour nội địa có tên là Green Tour. Tour đã bao gồm một buổi trưa và vé vào cổng các điểm tham quan. Bạn sẽ được tham quan hầu hết các di tích lịch sử của người cổ đại thời xa xưa. Địa điểm đầu tiên của cuộc hành trình là thung lũng Ilara. Đây là nơi ẩn nấp của những người Thiên Chúa giáo cổ đại xa xưa. Thung lũng được nằm trong vị trí khá là kín đáo, được bao bọc bởi các dãy núi, và đường đi xuống cũng khá là hiểm trở. Mà thung lũng này có chiều dài hơn 14 cây số, nơi rất ý tưởng cho sự ẩn náu cũng như gây khó khăn cho quân đội La Mã truy sát. Rằng chúng tôi chỉ khám phá một phần của cái thung lũng khoảng 3,5 cây số mà thôi, và mất hơn 1 giờ đồng hồ để tham quan khu thung lũng này. Bạn sẽ được tham quan rất nhiều cung đường tuyệt đẹp của thung lũng này. Và bạn sẽ được đãi món ăn trưa, món ăn truyền thống của người Thổ Nhĩ Kỳ, và món này cũng khá là dễ ăn.
Hành trình tiếp theo, bạn sẽ được tham quan ngôi nhà thờ của người Thiên Chúa giáo cổ đại. Ngôi nhà thờ này được xây nằm sâu trong núi đá để ngụy trang, với những lối vào hiểm trở để ngăn cách quân La Mã. Đây là nhà thờ chính của người cổ đại. Nó được ví như vương cung thánh đường của người Thiên Chúa giáo thời bấy giờ. Tại đây, từ trên cao có thể ngắm nhìn toàn cảnh phía bên dưới. Bạn có thể dễ dàng nhận thấy rằng ngọn núi có nhiều những hình thù kỳ lạ. Đây cũng là nơi cảm hứng cho bộ phim nổi tiếng Star Wars của Mỹ. Để trốn tránh quân đội La Mã, người Thiên Chúa giáo còn sáng tạo ra cách đào hầm sâu xuống dưới hàng trăm mét, và họ đục sâu vào những vách đá tạo thành những ngôi nhà dưới lòng đất. Sự độc đáo có 102 này đã được Di sản Thế giới UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới. Các bạn chỉ được tham quan khoảng 200 mét dưới lòng đất mà thôi, vì để đảm bảo an toàn cho du khách. Nơi này có đầy đủ phòng ăn, phòng ở, phòng cầu nguyện, phòng chăn nuôi gia súc, phòng làm rượu. Đây là một công trình độc đáo của người cổ đại, chỉ vài công cụ thô sơ với bàn tay con người. Họ đã để lại những kiệt tác cho hậu thế. Điểm tiếp theo là thung lũng bồ câu, với những thân cây được trang trí theo một phong cách kỳ lạ theo phong cách Thổ Nhĩ Kỳ. Rất nhiều màu sắc sặc sỡ và rất thích hợp để chụp hình. Và nơi đây có hàng trăm con bồ câu được nuôi thả tự do ở thung lũng này. Bạn có thể thấy là xa xa hàng ngàn những căn nhà được khắc sâu vào trong đá, và hiện nay nó đều bỏ hoang và là nơi ở của chim bồ câu mà thôi. Và địa điểm cuối cùng của chuyến đi là thung lũng Goreme. Từ trên này các bạn có thể nhìn ngắm những hòn đá có những hình thù kỳ lạ được tạo bởi Đức Mẹ Thiên Nhiên. Chúng được trải qua bào mòn của hàng ngàn năm giữa gió và nước. Và đây cũng là chặng cuối cùng của chuyến hành trình Green Tour. Mình rất hài lòng, anh hướng dẫn viên rất nhiệt tình và hướng dẫn mọi người rất là chu đáo. Và bạn cũng đừng quên nhớ dậy thật sớm để đón bình minh trên đồi Love Hill cùng với hàng trăm quả kinh khí cầu bay trên cao. Đây là một cơ hội các bạn để có những tấm hình đẹp để up Facebook, và cho những ai không thể tham gia tour kinh khí cầu trên không. Đứng trên đỉnh đồi nhìn ngắm hàng trăm khí cầu lơ lửng trên cao, cùng với ánh mặt trời đang dần dần ló dạng bừng tỉnh sau một giấc ngủ đêm dài, cùng với một vẻ đẹp lộng lẫy của khu thung lũng Cappadocia. Tận hưởng bình minh cùng người thân, bạn bè hay người yêu chắc chắn sẽ để lại cho du khách một ấn tượng khó phai, cho một chuyến hành trình đầy đáng nhớ, để rồi mỗi khi ngồi với nhau nhắc lại, chúng ta đều có thể mỉm cười hạnh phúc. Và một điều các bạn khi du lịch đến đây cần lưu ý là bữa ăn sáng ở đây là theo phong cách của phương Tây, chỉ gồm trứng, rồi vài miếng cà chua và dưa leo cùng với bánh mì và một số mứt dâu, mứt trái cây mà thôi. Nếu những ai không quen thì các bạn phải thủ sẵn đồ ăn hoặc là mang từ nhà tới. Địa điểm tiếp theo quý vị có thể ghé thăm chính là thung lũng Pasha Park. Khi đến đây, quý vị sẽ ngỡ mình như lạc vào một câu chuyện, một bộ phim nổi tiếng Chiến tranh giữa các vì sao. Những ngọn núi với hình thù như một chiếc nắm được tạo nên bởi bàn tay của Mẹ Thiên Nhiên giữa gió và nước. Trải qua hàng ngàn năm, nó đã có hình thù tuyệt đẹp như bây giờ. Khi đến đây tham quan, quý vị dễ dàng có một tấm hình ấn tượng. Khi gửi cho người thân, bạn bè, họ sẽ tưởng quý vị như lạc vào một hành tinh nào đó. Từ trên đỉnh đồi ngắm tuyệt tác của Đức Mẹ Thiên Nhiên, các bạn sẽ cảm thấy rằng thế giới này đầy rẫy những điều lạ kỳ và kỳ thú. Khi đến đây, quý vị nên trang bị những trang phục gọn nhẹ, hành lý gọn gàng và cùng với đôi giày thể thao, vì quý vị sẽ phải leo trèo và đi bộ khá là nhiều khi tham quan ở khu này. Và đừng quên mang theo kem chống nắng nếu quý vị đi vào giữa tầm tháng 6, vì đây đang là cuối xuân, đầu mùa hè cho nên khá là nắng. Địa điểm tiếp theo bạn cũng có thể tham quan, đó là thung lũng tình yêu Love Valley.
với một khung cảnh lãng mạn và được trang trí bằng rất nhiều những hoa văn hình trái tim. Nó rất thích hợp cho những cặp đôi, những tình nhân đang yêu, hay những người đang hẹn hò, hay những người đợi một dịp tốt để tỏ tình, thì nơi đây rất là thích hợp để các bạn làm điều đó. Ngoài ra, nơi đây có những cây cột với hình thù kỳ lạ giống như hình cây nấm thẳng đứng. Có người nói rằng mình không biết thật hay đùa, là nó nhìn giống như cây nấm của đàn ông, cho nên nó được gọi là thung lũng tình yêu. Nếu bạn có đủ sức khỏe thì hãy làm một chuyến đi bộ dạo quanh thành phố. Mình bảo đảm với quý vị là sẽ không uổng công. Ở cuộc hành trình này đòi hỏi những người có sức khỏe tốt, vì chuyến hành trình của bọn mình đã từng đi là hơn 10 cây số. Quý vị có thể khám phá những tảng đá hình nấm ở khắp mọi nơi. Bạn sẽ được chiêm ngưỡng những ngôi làng được khắc sâu trong đá. Quý vị sẽ có cái nhìn khách quan hơn, trực quan hơn về cuộc sống của người Kitô giáo thời cổ đại. Họ đã tạo ra những công trình kỳ diệu để trốn tránh của kẻ thù của La Mã lẫn quân Hồi giáo. Những ngôi nhà này làm mình nhớ đến câu chuyện làng xì chum thời thơ ấu. Và bạn không nên quên thưởng thức món bia Thổ Nhĩ Kỳ. Đây cũng là một điều khá là kỳ lạ khi lại xảy ra trong đất nước Hồi giáo. Điều mà ai cũng biết rằng là luật Hồi giáo cấm uống rượu bia. Ngoài bia thì Thổ Nhĩ Kỳ còn sản xuất những loại rượu vang được làm từ những vườn nho ở địa phương. Địa điểm tiếp theo mà quý vị cũng nên đến đó chính là Pamukkale, một ngọn núi đá vôi xinh đẹp, có một màu trắng như tuyết và có những hồ nước mang màu xanh lục, đẹp tuyệt trần như trong một câu chuyện cổ tích. Nơi đây từng là nơi nghỉ dưỡng của các bậc vua chúa của người La Mã cổ đại, và nghe nói những dòng nước ở nơi đây có tác dụng chữa bệnh. Do các khoáng chất có trong dòng nước được chảy ra từ trong lòng núi lửa, qua hàng ngàn năm bồi đắp, cho nên nó có một màu trắng như tuyết và tạo nên một cảnh quan tuyệt đẹp như ngày nay. Khi đến đây, quý vị nhớ mang theo đồ tắm để ngâm mình trong những dòng nước mát lạnh. Ngoài tác dụng chữa bệnh, nó còn có thể làm đẹp da, nhất là đối với các chị em phụ nữ. Và cách đó không xa, chỉ vài phút đi bộ, quý vị có thể tham gia hồ tắm công cộng cùng vẫy vùng dưới làn nước trong xanh, mát lạnh. Và hồ bơi này có niên đại hơn 2.000 năm, là một trong những hồ bơi được yêu thích nhất của nữ hoàng Ai Cập Cleopatra, vì nó có tác dụng làm đẹp da thần kỳ của nó, và nó trở thành một trong những địa điểm du lịch hấp dẫn đối với du khách. Ngoài ra, quý vị còn có thể đi tản bộ dạo quanh thành phố linh thiêng Hierapolis. Đây có thể được ví như là một trong những thánh địa của người La Mã cổ đại, và nó cũng là một nơi trung tâm văn hóa, có rất nhiều đền đài, tượng đá, rất nhiều những công trình vĩ đại bằng đá khác đã được xây dựng tại nơi này, nhưng hầu hết nó đã bị tàn phá theo thời gian bởi động đất, chiến tranh cũng như những kẻ săn tìm kho báu. Giờ nó chỉ còn lại những đống đá tàn tích mà thôi. Công trình duy nhất còn nguyên vẹn cho đến ngày nay đó chính là khu nhà hát, được xây hoàn toàn bằng đá và có sức chứa hơn 1.500 người. Người La Mã là những bậc thầy về xây dựng, những người biểu diễn ở trên sân khấu, và những người ở cuối sân khấu vẫn có thể nghe thấy tiếng họ nói. Bạn có thể thử nghiệm bằng cách vỗ tay, bạn sẽ nghe thấy tiếng vang tay của mình sẽ vang rất xa. Ngoài ra, nếu bạn ưa thích mạo hiểm, bạn có thể tham gia tour dù lượn cùng với những phi công dày dạn kinh nghiệm. Bạn sẽ được trải nghiệm một cảm giác được bay lượn trên không như những chú chim tung cánh, một giấc mơ từ thuở bé mà chúng ta vẫn thường hay mơ. Và bạn cũng được nhìn ngắm toàn cảnh núi tuyết ở trên cao, có thể phóng toàn mắt toàn cảnh vùng Pamukkale xinh đẹp này. Ngoài ra, mình còn được anh phi công tạo ra những vòng lượn vòng cung đầy cảm giác mạnh, khiến cho tôi thật phấn khích vì giấc mơ bay lượn như cánh chim đã thành hiện thực. Địa điểm thứ hai chính là thành phố Ephesus. Đây là thành phố lớn thứ hai trong đế chế La Mã thời cổ đại. Nó
Nó có tuổi đời hơn 3.000 năm. Nó chiếm một vị trí rất quan trọng trong kinh tế, là nơi giao thương giữa ba miền lục địa châu Á, châu Âu và châu Phi. Nó đã từng là một thành phố rất là thịnh vượng, nhưng cho đến ngày nay nó chỉ còn là một đống tàn tích mà thôi. Đây là một công trình nhà hát lớn với sức chứa hơn 2.500 chỗ ngồi. Với thiết kế hình vòng cung, nó có thể khuếch đại âm thanh rất là hiệu quả, cho nên người nghệ sĩ thời đó có thể biểu diễn phục vụ hơn 2.500 người xem. Địa điểm tiếp theo chính là Thư viện cổ Celsus. Nó được đánh giá là một trong những kiệt tác của người La Mã cổ đại. Những đường hoa văn được chạm trổ một cách tỉ mỉ, đầy công phu và đầy nghệ thuật, thể hiện sự đỉnh cao về mặt nghệ thuật xây dựng của người La Mã cổ đại. Những cây cột, những bức tượng bằng đá cẩm thạch được xây dựng một cách rất nghệ thuật. Họ đã tạo nên một công trình hoàn mỹ về mặt kiến trúc và sự bố trí hài hòa giữa các cột và các tượng và các hoa văn. Nếu bạn là người đạo Công giáo thì bạn có thể đi thêm tham quan ngôi mộ của Chúa Thánh Gioan. Đây là một trong những vị tông đồ trẻ tuổi nhất của Đức Chúa Giêsu, và ngôi mộ của ông được nằm trên một đỉnh đồi nhìn xuống thành phố rất là đẹp. Sự đáng tiếc, sau khi nước Thổ Nhĩ Kỳ thành lập là một đất nước Hồi giáo, cho nên mộ phần của ông không được chăm sóc, và những công trình này hầu như đã bị phá hủy hoàn toàn. Và địa điểm cuối cùng quý vị nên đến thăm đó chính là thành phố Istanbul. Đây là một trong những thành phố sôi động nhất, là thành phố lớn nhất, cũng đồng thời là một trong những trung tâm văn hóa, kinh tế, lịch sử của Thổ Nhĩ Kỳ. Istanbul là một trong số các vùng đô thị lớn nhất ở châu Âu và xếp vào một trong những thành phố đông dân nhất thế giới. Nó còn là một thành phố liên lục địa nối liền hai bờ châu Á và châu Âu mà được bắc ngang bởi một cây cầu, và nó được xét là một trong những cây cầu cao thứ hai thế giới. Đó là một trong những tuyến đường biển nhộn nhịp nhất thế giới, là một trong những nơi kết nối bờ biển đen và bờ biển Địa Trung Hải. Thành phố này từng đóng một vai trò quan trọng của đế chế La Mã và người Thiên Chúa giáo, cho đến khi năm 1453, người Ottoman đã chinh phục và biến nó thành một nước Hồi giáo, và sau này nước Cộng hòa Thổ Nhĩ Kỳ được thành lập và nó đã trở thành một thành phố của nước Thổ Nhĩ Kỳ. Hàng năm, thành phố Istanbul đã đón hơn 12 triệu lượt khách và xếp thứ 5 về thu hút khách du lịch trên thế giới. Và thành phố này cũng được UNESCO xếp vào di sản văn hóa lịch sử thế giới. Địa điểm đầu tiên mà mình muốn giới thiệu đến quý vị đó là Thánh đường hồ nước Basilica Sixten. Nơi đây là nơi chứa nước dưới triều đại của Hoàng đế La Mã. Nó có niên đại hơn 2.000 năm lịch sử và cũng là bể nước ngầm lâu đời nhất, lớn nhất còn tồn tại cho đến bây giờ. Nó được xây uy nghi, tráng lệ, nhiều cây cột bằng cẩm thạch uy nghi như một thánh đường. Sau thời Ottoman, nó bị bỏ quên hàng mấy trăm năm. Mãi sau này được nhà nước Thổ Nhĩ Kỳ tháo hết nước ra và biến nó trở thành một khu du lịch. Chống đỡ phần mái phía trên là 336 cây cột trụ bằng đá cẩm thạch, được chạm trổ điêu khắc rất công phu và tỉ mỉ. Đây là cây cột khá đặc biệt, tâm điểm của du khách, vì cây cột có hình đầu của Medusa chổng ngược. Chính vì vậy mà nó đã thu hút rất nhiều lượng lượt khách đến xem. Địa điểm tiếp theo mà quý vị cũng nên ghé thăm đó là Viện Bảo tàng Hagia Sophia. Một điều lưu ý khi quý vị tham quan vào đầu tháng 6, đây cũng là dịp hè, thì dòng người đổ về đây rất là đông. Quý vị có thể mất đến 30 phút mới có thể vào đến bên trong. Đây là một bảo tàng khá là đặc biệt, khi bên trong thờ đồng thời hai vị Thánh Allah và Thiên Chúa giáo. Vì trước đây dưới thời La Mã, nền Thiên Chúa giáo thống trị tại nơi này,
thì nó là một ngôi nhà thờ của Thiên Chúa giáo. Nhưng sau này, dưới triều đại của Ottoman, nó bị sửa thành một thánh đường của Hồi giáo và những hình vẽ của Thiên Chúa giáo đã bị xóa đi, bị chồng lên bằng những hình vẽ của Hồi giáo. Mãi cho đến nước Cộng hòa Thổ Nhĩ Kỳ thì ngôi thánh đường này được sửa lại thành viện bảo tàng và những bức hình của Thiên Chúa giáo được khôi phục. Cho nên chúng ta có thể thấy hình tượng Hồi giáo cùng Thiên Chúa giáo cùng chung một chỗ. Đây là những văn tự của Kinh Koran Hồi giáo. Các bạn có thể dễ dàng thấy chính giữa là vị Thiên Chúa Giêsu, còn hai bên là các văn tự của Hồi giáo Kinh Koran. Thật là thú vị khi tham quan một viện bảo tàng có 102 nơi trưng bày Thiên Chúa lẫn Hồi giáo cùng chung một chỗ. Vì hai tôn giáo này là kẻ thù không đội trời chung. Họ đã có những cuộc chiến hàng ngàn năm lịch sử, những cuộc thập tự chinh của người Thiên Chúa giáo chống lại Hồi giáo. Nhưng tất cả các triều đại Ottoman đều thủ vững cho đến khi thành lập nước Cộng hòa Thổ Nhĩ Kỳ. Địa điểm tiếp theo quý vị cũng nên đến tham quan, đó là Thánh đường Xanh, The Blue Mosque. Điều đặc biệt của thánh đường này là nhà thờ được xây dựng lâu đời nhất và lớn nhất và nổi tiếng nhất trên thế giới. Theo quy định Hồi giáo, những phụ nữ khi tham quan ngôi đền này đều phải có khăn trùm đầu. Cho nên là các quý vị phụ nữ nhớ chuẩn bị cái khăn để khi vào đây tham quan nhé. Để xây dựng công trình vĩ đại này, họ đã huy động khổng lồ các loại vật liệu, chủ yếu bao gồm đá và đá cẩm thạch. Khi xây xong tòa thánh đường này, hầu như nó đã làm cạn kiệt hầu hết những nguồn cung vật liệu xây dựng ở Thổ Nhĩ Kỳ vào thời bấy giờ. Kiến trúc của tòa thánh đường này là sự kết hợp của hai ngành kiến trúc Hồi giáo Ottoman và Byzantine của người La Mã. Khi nhóm mình vào tham quan thì nhà thờ đang trùng tu, hầu hết các công trình đều đã bị che phủ, nên chúng mình không có những cảnh quay hoành tráng về chi tiết của nhà thờ. Sở dĩ nó có tên gọi là Thánh đường Xanh vì nó có lớp đá lát màu xanh tuyệt đẹp và tinh xảo được trang hoàng trên các bức tường bao trùm lên toàn bộ bên trong nhà thờ và các mái vòm. Đại Thánh đường là một thế giới nghệ thuật rộng lớn được tạo thành từ hơn 20.000 viên đá, làm bằng chất liệu gốm thủ công, họa tiết, sử dụng hình ảnh của hơn 50 loại hoa tulip khác nhau. Điều mình khá ngạc nhiên là khu thánh đường này khá là thoải mái, trẻ em có thể chơi ngồi, mọi người có thể xem điện thoại, nằm ngồi rất là thoải mái. Cách đó chỉ khoảng vài cây số, quý vị có thể ghé thăm khu chợ cổ Grand Bazaar. Nơi đây được coi là khu trung tâm mua sắm đầu tiên trên thế giới. Nó được xây dựng và hình thành vào thế kỷ thứ 15 dưới triều đại của Ottoman. Đây là khu chợ có độ tuổi lâu đời nhất trên thế giới và đồng thời nó cũng đứng xếp đầu bảng về khu chợ có mái che lớn nhất. Và điều đặc biệt của khu chợ này là những người bán hàng đều là đàn ông, từ nữ trang đến quần áo, vốn là độc quyền của chị em phụ nữ. Với hơn 4.000 dân hàng, từ những sản phẩm bình dân đến những phẩm xa xỉ đều có tại nơi này. Có lẽ bạn sẽ mất cả ngày để khám phá toàn bộ khu chợ này. Và khi vào đây mua sắm, bạn đừng quên trả giá nhé. Cách buôn bán của họ vẫn khá giống bên Việt Nam, vẫn thích nói thách tế. Địa điểm tiếp theo mà quý vị cũng có thể trải nghiệm đó là đi phà, ngắm sông. Chỉ bỏ ra khoảng vài lira cho một chuyến phà. Đây cũng là một phương tiện công cộng mà rất nhiều du khách rất ưa thích. Từ trên phà, bạn có thể thoải mái ngắm cảnh vật hai bên bờ, cũng như có thể hiểu thêm về cuộc sống của người dân ở thành phố này. Và bạn cũng dễ dàng bắt gặp những chú chim khắp mọi nơi. Khi đi phà, bạn sẽ có cơ hội nhìn ngắm cây cầu bắc ngang hai lục địa châu Á và châu Âu. Chỉ khi đi dưới gầm cầu, bạn mới cảm giác được về độ lớn của cây cầu nó to lớn như thế nào. Và địa điểm cuối cùng mà mình muốn giới thiệu với quý vị đó chính là tháp cổ Galata. Nó được xây dựng vào thế kỷ thứ 13 dưới thời Constantine của đế chế La Mã. Nó có tên gọi là tháp của Chúa Kitô, nhưng sau này dưới triều đại của Ottoman Hồi giáo thì nó đã trở thành tháp canh. Tháp có hình trụ cao
nhìn từ xa như chiếc bút chì và trông cực kỳ hùng vĩ và tráng lệ. Và ngày nay, nó đã trở thành một trong những địa điểm thu hút khách tham quan. Từ trên đỉnh tháp, du khách có thể phóng tầm mắt ngắm nhìn toàn cảnh thành phố Istanbul sôi động. Nhìn đến cả vùng eo biển Bosphorus rộng lớn chia tách Istanbul thành hai nửa Á Âu. Và bạn cũng có thể thấy cây cầu khổng lồ kết nối hai châu lục. Ngoài ra, quý vị cũng có thể tản bộ, ngắm dọc hai bên bờ sông, cũng để khám phá và hiểu hơn cuộc sống của người dân ở Istanbul. Và quý vị cũng đừng quên đi dạo một vòng khu phố đi bộ nổi tiếng ở thành phố Istanbul này. Quảng trường này được xem như là trái tim của Istanbul. Nếu đến đây, bạn hãy thử đi cái tàu điện cổ này nhé. Tuy đoạn đường rất là ngắn, cũng khá là thú vị đấy. Quý vị cũng đừng quên thưởng thức món ăn đường phố nổi tiếng của Thổ Nhĩ Kỳ, đó chính là kebab. Và thường có hai loại, gà và dê. Và con phố này cũng hầu hết tập trung những hãng hiệu fast food nổi tiếng như là KFC, McDonald's. Và video giới thiệu những điểm du lịch hấp dẫn nhất ở Thổ Nhĩ Kỳ đến đây là chấm dứt rồi. Nếu còn gì thiếu sót thì hãy bổ sung ở phần comment nhé. Quý đồng minh hãy like và share để ủng hộ kênh của mình nhé. Và điều đặc biệt nhớ đừng quên bấm vào cái chuông để không bỏ lỡ những video của mình. Xin thân ái và chào tạm biệt. Chúc quý vị một ngày tốt lành. Peace.